Sau khi xem những bức hình vừa rồi thì không biết quý vị khán giả có liên tưởng tới địa điểm nào không? Chắc là quý vị khán giả liên tưởng tới tòa tháp của Dubai đúng không? Nhưng mà không nha. Đây là một điểm check-in cực kỳ là nổi tiếng của giới trẻ Phú Yên luôn. Và người đồng hành với BT Ngọc Diệp ngày hôm nay là anh Bình. Xin chào quý vị. Ngày hôm nay Quang Bình rất là vui khi được đồng hành cùng với chương trình, đồng hành cùng với Ngọc Diệp trong chương trình Vivu Việt Nam. Phía sau Quang Bình đây chính là tháp Nghinh Phong. Như Ngọc Diệp có nói thì đây là điểm check-in triệu like của giới trẻ khi mà đến với Phú Yên. Được lấy ý tưởng từ gành đá đĩa, di tích thắng cảnh Cốc Bắc Gia đặc biệt của Phú Yên. Ngọc Diệp có muốn Quang Bình chụp cho Ngọc Diệp vài tấm ảnh ở đây không? Dạ muốn chứ, anh Bình chụp cho em những tấm hình tuyệt vời nhất nha. Nhìn từ xa, tháp Nghinh Phong với hai cột tháp cao tựa như một con tàu đang vươn buồm đón gió vượt đại dương. Tháp Nghinh Phong được thiết kế dựa theo truyền thuyết con rồng cháu tiên. Cột cao đại diện cho Lạc Long Quân, cột thấp đại diện cho Âu Cơ. Các bậc đá thấp là đại diện cho 100 người con, tương ứng với 50 khối đá hình lục giác mỗi bên, ngăn chia ở giữa bằng một khe đón gió, xuất phát từ ý tưởng Nghinh Phong. Các khối đá granite chồng lên nhau, tạo nên hai tòa tháp, biểu tượng của gành đá đĩa. Giữa hai tháp Nghinh Phong, trên những phiến đá granite, các bản phù điêu được chạm khắc bởi những nghệ nhân người Phú Yên như một hình thức kể lại câu chuyện lịch sử về cội nguồn khai phá và xây dựng Phú Yên. Điều độc đáo là khi đứng ở đây, PT Ngọc Diệp có thể nghe được âm thanh của gió từ ngoài thổi vào giữa hai tháp, như bản trường ca của thiên nhiên không bao giờ dứt. Em có một cái thắc mắc là khi mà mình đến tháp á, thì buổi nào là chụp hình sẽ đẹp nhất anh ha? Thật sự du khách khi mà đến với tháp Nghinh Phong á thì đi buổi nào cũng đẹp cả, nhưng mà vào bình minh thì sẽ đẹp nhất. Bình minh lên sẽ ánh nắng xuyên qua tháp đó mà. Bây giờ anh sẽ chụp cho em nhé. Dạ được. Tháp Nghinh Phong được xây dựng trên quảng trường Nghinh Phong trong tổng thể công viên biển Tuy Hòa, có chiều dài khoảng 10 km. Với vị trí và thiết kế độc đáo này, dù đến tháp Nghinh Phong vào bất cứ thời điểm nào trong ngày, bạn cũng có thể chiêm ngưỡng được vẻ đẹp kỳ vĩ của tháp Nghinh Phong và tận hưởng không gian thoáng đãng, phong cảnh hữu tình của nơi đây. Anh Bình, em vừa mới đặt chân tới Phú Yên thôi mà em có thấy rất là nhiều điều thú vị rồi. Không biết là tiếp theo anh Bình sẽ dẫn BT Ngọc Diệp đi đâu ha? Bây giờ thì mình sẽ đưa Ngọc Diệp đến với một địa điểm rất nổi tiếng, đó chính là đi rồi sẽ biết. Vậy thì mình đi thôi. Khi đặt chân đến gành đá đĩa, PT Ngọc Diệp bị sững sờ bởi vẻ đẹp độc đáo của địa chất gành đá đĩa duy nhất có tại Việt Nam. Nhìn từ trên cao, các lớp đá đen xếp chồng lên nhau như một tổ ong khổng lồ.
Những khối đá được xếp đặt ngay ngắn, có khối đá hình lục giác, hình vuông hoặc hình tròn. Lớp này xếp nối lớp kia, liền kề nhau như những phiến đá được xếp ở quảng trường Nghinh Phong. Nhưng không phải do bàn tay con người thiết kế và xây dựng, mà hoàn toàn là do tự nhiên kiến tạo thành. Tại sao nó có tên là gành đá đĩa vậy anh Bình? Như em quan sát đó, thì ở đây nó có hàng nghìn cái cục đá như thế này được xếp chồng lên nhau giống như những chồng đĩa, và người ta gọi đó là gành đá đĩa. Trời ơi, nếu như mà em không nghe anh Bình nói á, là lúc mà em vừa nhìn một cái là em tưởng đó là công trình do con người tạo nên không á. Sau khi nghe anh Bình nói xong á thì em mới biết đây là do mẹ thiên nhiên tạo nên đó anh. Sao mà em thấy hay quá anh. Trời, nào là từng viên đá xếp chồng lên nhau rất là ngay ngắn luôn. Không những thế, khi mà em nhìn vô đây thì em sẽ tưởng tượng ra điều gì nữa nè? Tưởng tượng hả? Em thấy nó giống như một tổ ong khổng lồ kế bên bờ biển vậy đó. Chính xác luôn. Và phía bên kia cũng có một cái phiến đá và nó có một hình tổ ong rất to luôn em ạ. Bây giờ mình qua bên đó nha. Dạ được ạ. Gành đá hoàn toàn do tự nhiên kiến tạo, nhưng lại là một sự sắp xếp rất hoàn hảo. Có chỗ đá xếp cao và thẳng, có chỗ lại xếp trải dài hoặc nghiêng, rất ngay ngắn. Khi sóng biển xô vào bờ tung bọt trắng xóa, những gành đá ánh lên màu sắc đen huyền bí, nổi bật giữa vùng biển trong xanh màu ngọc bích. Năm 2020, gành đá đĩa của Phú Yên được xếp hạng là một trong những di tích quốc gia đặc biệt, là một trong 5 gành đá nổi tiếng trên thế giới, được hình thành bởi nham thạch phun trào. Vì vậy, đến Phú Yên, bạn nhất định phải đến với gành đá đĩa để được tận mắt chiêm ngưỡng vẻ đẹp có 102 của tạo hóa đã ban tặng cho vùng đất này. Cái đá này được hình thành như thế nào vậy anh Bình? Đá này là đá Bazan, được hình thành cách đây khoảng là 200 triệu năm về trước, được tạo nên bởi núi lửa phun trào ở cao nguyên Văn Hòa. Khi mà núi lửa phun trào thì dòng nham thạch đã chảy ra và gặp nước lạnh thì nó sẽ đông cứng thành những khối đá. Kết hợp với hiện tượng di ứng lực thì các phiến đá bị nứt ra, tạo thành những phiến đá nhỏ và xếp chồng lên nhau. Như em thấy đó, đây là những cái phiến đá được nứt ra này, xếp chồng lên nhau giống những chồng đĩa. Đó. Và nhiều người ví von rằng nếu như mà chưa đến gành đá đĩa thì xem như là chưa đến Phú Yên. Vậy là em là đến Phú Yên trọn vẹn rồi đúng không anh? Chưa đâu. Bên cạnh gành đá đĩa còn có một cái gành nữa, mà đó chính là gành đèn. Bây giờ anh sẽ đưa em đến đó khám phá nha. Dạ được. Ok, bây giờ đi nha. Hải đăng gành đèn có tầm chiếu sáng khoảng 17 hải lý, giúp điều hướng hoạt động ra vào của tàu thuyền trên vùng biển Phú Yên. Nếu ở gành đá đĩa nổi bật với màu đá đen huyền bí,
thì ở gành đèn, đá đa phần có màu hồng nhạt. Hải đăng gành đèn nằm nổi bật với hai màu trắng đỏ, khiến cho bức tranh thiên nhiên nơi này càng thêm lãng mạn. Đến gành đèn, thú vị nhất là được đứng ngay dưới chân ngọn hải đăng, hướng tầm mắt ra xa, ngắm nhìn bầu trời rộng lớn, mặt biển bao la, tận hưởng gió biển, đắm mình vào khung cảnh hoang sơ của đá, của biển trời trong xanh, thực sự là một trải nghiệm tuyệt vời. Từ sáng đến giờ thì mình đã đưa Diệp đi tham quan những điểm có thể nói rất là hùng vĩ ở Phú Yên, đúng không? Còn bây giờ thì mình sẽ đưa Diệp đến với một nơi có thể nói là rất nên thơ và trữ tình luôn. Vậy thì bây giờ mình đi liền đi anh. Ok, đi nha. Sau những thước phim trên thì quý vị có liên tưởng được đến bộ phim nào không? Một bộ phim cực kỳ hot đối với giới trẻ, một bộ phim mà khi mà chúng ta xem sẽ thấy một phần tuổi thơ của mình trong đó. Bộ phim tên là Tôi Thấy Hoa Vàng Trên Cỏ Xanh. Quý vị biết không, bối cảnh này đã tạo nên thành công của bộ phim Tôi Thấy Hoa Vàng Trên Cỏ Xanh. Và điều đặc biệt sau khi mà bộ phim này ra mắt thì địa điểm này đã thu hút rất nhiều du khách trong và ngoài nước đến với Phú Yên. Và sau khi xem phim cũng như là đến với thực tế điểm này thì Ngọc Diệp cảm nhận như thế nào? Thiệt ra thì em cũng đã từng đọc truyện ngắn của nhà văn Nguyễn Nhật Ánh và cũng đã xem bộ phim Tôi Thấy Hoa Vàng Trên Cỏ Xanh rồi. Và khi được trải nghiệm thực tế như vậy thì em hiểu tại sao bối cảnh này lại góp phần làm nên độ nổi tiếng của phim Tôi Thấy Hoa Vàng Trên Cỏ Xanh. Anh biết không, một bên đó là đồi núi cây xương rồng xanh bát ngát, một bên là một bờ biển trải dài. Thiệt á, bây giờ mà em cho túp lều hái ghế để em ngồi để tới sáng luôn. Ok, anh sẽ cho em 2 ly cà phê nữa, hai đứa mình còn tới sáng nha. Dạ được, okay. Anh phải ngồi với em đó nha. Bây giờ anh sẽ đưa em đi dạo tiếp nha. Dạ. Bãi xếp là bãi tắm trải dài với bãi cát vàng óng ánh và làn nước trong xanh tựa như ngọc. Ghềnh Ông là một bãi cỏ mênh mông xanh rì như một thảo nguyên thu nhỏ, tô điểm bởi những cụm xương rồng xanh mát. Bãi xếp Ghềnh Ông là nơi giao hòa giữa biển xanh cát trắng nắng vàng và cây cỏ hoa lá. Nơi đây quả thật là một điểm đến, hai điểm tham quan. Phía bên dưới là những vách đá đen, phía ngoài là biển cả, phía trong là cây cỏ hoa lá, phía trên là trời cao, dưới chân là thảo nguyên xanh thẳm. Đứng trên ghềnh ông ngắm biển, hóng gió và lắng nghe tiếng sóng rì rào là một trải nghiệm cực kỳ thú vị. Tâm hồn thảnh thơi, rất đổi bình yên. Khi xem phim Tôi Thấy Hoa Vàng Trên Cỏ Xanh,
PT Ngọc Diệp từng ao ước được đến đây để tận mắt chứng kiến, chiêm ngưỡng cảnh sắc nơi này. Quả thật mà nói nha, những gì PT Ngọc Diệp thấy ở đây khiến Ngọc Diệp cực kỳ mê đắm. Cảm ơn anh Bình rất là nhiều vì hôm nay đã đồng hành cùng PT Ngọc Diệp. Và những hình ảnh nên thơ vừa rồi cũng đã thay lời chào kết cho chương trình. Và hẹn gặp quý vị khán giả vào số tiếp theo của Vivu Việt Nam.